Cô Tám là chắc là nghệ nhân rồi đó. Dạ đúng rồi. Bánh địa phương. Ồ dạ. 50 năm hả? Ồ. Em giới thiệu cho anh là những cái nghệ nhân giỏi trong nghề đó để cho anh biết thêm. Hồi sáng giờ thì bên phía An Hòa hỗ trợ cô Tám. Anh đi coi cái là làm chầm nón rồi. Dạ. Em có nhờ bé Trang dẫn giúp em tại vì em kể. Rồi cô hôm nay 78 mình cô khỏe quá trời. 78 rồi. Dạ. Và đẹp hả anh ha? Dạ, đẹp quá. Trời nụ cười coi như sáng chói. 78 rồi. Anh ơi cái đó là cái mấy cái dạy đó là hỏi mấy cái đài Đó là truyền hình á. lên cái làm làm cái cái đấy luôn y như là một cái không gian ở quê ở Bụi Tre đó. Cho mấy cái đài xong mấy đài quay xong để lại luôn. Vậy hả? Dạ. Cô giữ lại luôn. Ồ dạ. Giờ ở đây là thuộc địa phận gì ta? phường Lộc á anh. Cũng là phường phường Trảng Bàng, xã Trảng Bàng. Trước đây nó là Lộc nhưng bây giờ nó là phường Trảng Bàng. Về phường Trảng Bàng. Dạ, phường Trảng Bàng luôn. Sau khi lên thị xã thì này về phường Trảng Bàng. Là cô Tám ở đây từ bao xưa giờ luôn. Tới giờ luôn. Dạ. Từ hồi là cha mẹ sanh tới giờ luôn ở đây luôn. Thì cô có chuẩn bị để mời anh thưởng thức bánh trước. Rồi sau đó thì cô làm cho anh quay. Dạ. Hay mình quay trước đi. Cái bánh. Thôi giờ ăn thử trước khi rồi hả quay sau. Dạ. Wow. Cô pha nước trà vối á. Đây là lá vối rồi anh thưởng thức trước khi anh mời. Rồi dạ. Thôi cô chu đáo quá cô. Kính thưa quý vị khán giả, hôm nay Calamine có đi về Trảng Bàng Tây Ninh cho trong một cái khuôn khổ chương trình Tình Làng Nghĩa Xóm thì mình cũng tranh thủ hôm nay đi quay được rất nhiều chỗ rất thú vị, và đặc biệt là hôm nay đến thăm nhà của cô 8D. Đó, cô 8D dạ, phường Trảng Bàng, thị xã Trảng Bàng Tây Ninh. Dạ. Thì cô 8D khu phố Gia Quỳnh. Dạ, khu phố Gia Quỳnh. Cô 8D là có thể nói là nghệ nhân ẩm thực. Dạ, nghệ nhân ẩm thực. Cô đã gắn bó với cái nghề làm bánh này. Các loại bánh hết. Các loại bánh chứ không phải một loại bánh không? Một loại bánh này. Dạ, bánh này là bánh đúc. Bánh đúc từ hồi xưa tới giờ là của ông bà mình để lại. Dạ. Hồi xưa tới giờ. Nhưng mà tại mình làm trang trí cho nó đẹp, nhưng mình gửi ra cho nó thấy. Dạ. Là cô Tám là nó là 50 mấy năm hả cô? Dạ, 50 mấy năm rồi. Nay 78 tuổi mà làm hồi đó là 20 mấy tuổi. Biết làm là 10 mấy 20 tuổi đó, nhưng mà đó. Vậy là phải gần 60 năm rồi. Cũng rất là lâu gắn bó. Dạ. Thì thật ra cô Tám thì xuất hiện trên truyền hình rồi rất là nhiều, các đài cũng đã tới quay cô rồi. Dạ. Rồi cái này ăn với cái này chấm này cô. Chấm với nước mật này. Dạ, nước mật. Cái này là mật gì cô? Mật đường với lại nước cốt dừa. Đường với nước cốt dừa. Rồi để ra đây mời cháu giờ dùng thử. Dạ. Cái này là màu của mình làm theo chứ cái màu cái này màu tự nhiên luôn tự nhiên. Dạ. Lá dứa và lá bùa ngót thôi chứ không có gì hết. Thôi chưa bao giờ ăn cái bánh này luôn nha. Dạ. Chưa biết. Thôi. Dạ, đây 2 đĩa. Hay quá. Thì chấm vô hả con? Chấm vô. Dạ. Chấm vô ăn. Cái mật này là có gì trong đây cô? Nước đường với nước cốt dừa. Mình nước đường, nước cốt dừa mình gọi nó là mật. Mình thắng lại chung rồi cái mình bỏ mè vô. Cái bánh nó giòn giòn, sực giòn hay không ta? Cái này mình làm với là bột gạo. Khi mà cô làm đó là cô ngâm với nước tro mà gói bánh ú này nè. Dạ. Đây là bánh ú này cô gói. Dạ. Rồi ngâm với nước tro cái cô phải xả kỹ lại rồi cô mới là làm. Dạ. Bánh ú. Bên này con quên còn gắn cho cô cái micro. Dạ, cô nói cho tiếng nó rõ. Rồi. Dạ. Cái bánh này là cô làm nè, mà mỗi năm là cô bán rất là nhiều. Dạ. Cho cái cô Minh mà ở thành phố á. Cô Hiền Minh á. Cô Hiền Minh á. Dạ, cô lên đây cô quay trực tiếp nhà cô.
Dạ, cô Huyền Minh là cũng là làm nghệ nhân làm bánh đó. Nghệ nhân làm bánh á. Dạ, mà nghệ nhân trẻ. Dạ. Cổ lên đây. Rồi cổ mới tầm sư học đạo á. Tầm sư. Lên đây cũng ở cũng từ 6 giờ sáng tới 12 giờ đêm. Rồi qua ngày sau từ 10 giờ tới 1 giờ sáng. Đó là ở làm hai đêm trực tiếp như thế. Một cái bột bánh này hay quá ta. Đó là bột gạo á. Giòn giòn sực. Không có làm gì là quả trắc hết, toàn là ở nhà mình làm. Cái nước cốt dừa với lại nước đường nhưng không có bị ngọt nha. Nó vừa ăn phải dạ không? rất là vừa ăn luôn. Mình sợ rất là sợ béo sợ ngọt. Nó không ngọt nhưng mà cái độ nó Trang còn dưới con xuống lấy là đem lên cho lấy cháu dùng thử. Nước đường mình còn dưới nữa Trang. Có mè nữa. Có mè. Cái mè nó thơm thơm. Rất là nhiều vị nha, đa vị luôn. Đặc biệt cái bột bánh rất là đặc biệt. Cái nồi đường đó con, nồi đường. Rồi các cháu ăn này rồi thử ăn bánh ú nữa. Bánh ú cô cũng mới gói nè, mới gói mới vớt vừa xong. Tại vì ngày hôm qua nói rồi không biết có gì đâu để làm, rồi thôi làm thêm món bánh ú nữa. Cái bánh ú này là nhân gì con? Nhân ngọt. Nhưng mà ngọt. Cháu ăn coi, nó cũng rất là ngon và nó. Nhân đậu hả con? Nhân đậu ngọt, xào ngọt. Đặc biệt cái bánh của cô Tám mà Tám cái bột nó hay, nó giòn, nó có một cái độ giòn, nó vừa dẻo mà nó vừa giòn. Nó dẻo chứ không phải giòn mà giòn rụm, phải không? Giòn độ dẻo. Thơm quá. Được không? Mấy cháu ăn được không? Trời, bên đó nhiệt tình quá vậy. Hết dĩa rồi. Cô Huyền Minh mỗi một cái mùa bánh ú là cô đem xuống cho cô Huyền Minh là ngày mùng 4 là 700 sâu vậy nè. Rồi. 700 sâu cô Huyền Minh á. Dạ. Rồi tới Tết là cô Huyền Minh đặt cô là 300 đòn bánh tét. Cô làm bánh tét luôn. Cô làm bánh tét luôn, làm bánh ít luôn, tất cả điều bánh gì cô làm được hết. Rồi vậy thôi con. Nhưng mà đặt là sao cô làm nổi rồi? Thì cô có những người mà làm với cô nhưng mà cô lựa người rất khéo. Thợ đó. Thợ khéo thợ chứ không phải mà con cô nè là nghệ nhân cái này, nối nghiệp cô là cái này. Vậy anh đó là con cô hả? Trai lớn của cô á. Cô có 2 người con, một người ở Tây Ninh và một người ở đây. Mà có anh này theo nghề của cô thôi? Có anh nghề, tại anh ở đây rồi anh theo nghề, còn anh kia mắc làm chuyện khác. Trời này mà đặt bánh Tết nhất cô Lễ Lộc hết chảy ha. Đó nếu mà con ấy thì cô có số điện thoại á, cái con điện lên cho cô. Con muốn là ngày mai ngày mốt cô đám là ngày lên trước 2 ngày cô chuẩn bị nguyên liệu đó đàng hoàng là mới có thực hiện đúng với lời của con. Chứ không có mình phải làm đúng cái hợp đồng, tại vì cô Minh cũng vậy, đúng hợp đồng và đúng cái ba rem là cô ra hiệu cái kiểu sao là cô làm y như vậy. Không có hồi xưa cô cũng cái trà cái này cây la phối á con. Cây lá phối của ở Hà Nội á. Trà vối hả không? Trà phối á. Nhưng mà cô có bỏ thêm gừng và lá dứa thơm. Lá dứa, dạ đúng rồi. Hình như nó không có cái mùi cái trà vối nghe nó hơi nặng á. Hồi xưa cô cũng khổ dữ lắm nha, cũng làm bánh này nè, đi bán á, cũng gánh theo hàng rong bán á. Nhưng mà giờ thì chưa có chuẩn bị, mình đâu có tiền. Tối á, là phải chạy mượn tiền rồi mới về bắt đầu thức một đêm đó gói sáng gánh bánh đi bán. Hồi xưa khổ lắm, xưa cũng khổ lắm. Nhưng mình theo cái nghề này là từ lâu tới giờ nên giờ ráng cố gắng mà nên sự nghiệp là vững vàng. Sự nghiệp vững vàng. Mà giờ tuổi cô như vậy là quá đã rồi. 70 mấy rồi, còn 80 rồi, 80. Nữa, chỉ còn là 2 tuổi nữa là 80 đó.
Nhưng mà thấy cô vui ha, tươi lạc quan. Không thì vui, đi đâu bị gì cô hồi đó là cô bị chiến tranh là cô có làm theo cách mạng á. Cô đi làm cách mạng rồi cô có hoạt động đồ này kia kia nọ, thành ra cô được đi chế độ, đi tới đâu cũng có được đi hết. Cũng có đi được hết. Bây giờ mình vô mình coi cô quay làm thử hả? Rồi giờ vô làm. Dạ. Cái công nghề của cô đơn giản lắm anh. Đơn giản lắm. Dạ đơn giản mà. Đơn giản nhưng mà con ăn như vậy như thế nào? Dạ quá ngon. Đặng có thể con đưa cô lên truyền hình rồi cô được cái hạnh diện đó là mới không là dạ chắc chắn rồi, dạ con. Không, cái bánh đúc của cô phải nói là rất là đặc biệt luôn á. Mình cũng ăn bánh đúc thì Việt Nam mình cũng nhiều vùng làm á cô hả? Dạ. Con có ăn ở ngoài bên Bình Dương không? Dạ có. Dạ. Con có ăn ở ngoài Hà Nội không? Đó, bánh đúc Hà Nội hay bánh đúc Hà Nội. Dạ. Cô cũng có tới những chỗ đó, cô cũng có dùng thử rồi nhưng mà chắc không hơn của cô đâu. Dạ. Phải không? Khác lắm. Khẩu vị khác tất cả phải không? Dạ. Không, cái bánh đúc của cô rất là khác luôn, cái độ giòn nè, rồi dẻo của nó không biết mình dùng cái nhưng mà nó vừa phải lắm. Nó không có quá mà cái kiểu mà hàng the hay là đặc không biệt có... cái độ giòn nó rất là hay luôn. Mình nói diễn tả không được. Nhiều lúc không có phải cái gì cũng có đủ ngôn từ, đủ từ ngữ để diễn tả. Chỉ có cách là ăn rồi mới biết được nha bà con. Dạ. Rồi sau khi mình quay cái video này mình sẽ để lại số điện thoại của cô Tám để bà con bác mình ở xa mình đặt. Mình có đặt hàng gì đó thì mình đặt hàng trước cho cô Tám. Nhà tiệc tùng lễ Tết rồi cái này quan trọng lắm. Nếu đặt thì cô Tám có đến liền. Dạ. Nhưng mà phải trước 2-3 ngày nha. Dạ. Cái khoản này là phải chuẩn bị là của nguyên liệu của mình không, chứ cô không làm gì quá trác hết. Dạ. Tất cả đều là của nguyên liệu hiện tại của mình không, chứ không có làm quá trác. Dạ. Cô cái này nè, hồi xưa là cô mua tro ở ngoài chợ, nhưng nay tro ngoài chợ không bán, cô phải lượm từ vỏ sầu riêng về, cô đốt, cô lấy tro để cô lắng nước. Dạ. Lại cô làm cái bánh ú này. Bánh ú này. Dạ. Không, cái này cũng thấy đặc biệt quá. Bánh ú cũng ngon nhưng mà cái này cũng khác, thực sự rất là khác biệt. Bánh đúc cô Tám đây. Các bạn nào chưa ăn mình cố gắng thử một lần. Đặc biệt vô cùng. Rồi đâu giờ mình vô mình coi cô coi như một vài công đoạn ha. Dạ. Mời mỗi khay là một cái khay bánh nè. Đó, cắt ra nè. Hình nó màu rất là đẹp, giống như là cái vũ trụ galaxy. Đúng bếp luôn hả cô? Hey. Rồi, cháu ngồi đi. Dạ. Đây là nước lá dứa thơm ha. Dạ. Nước lá dứa thơm. Cô làm bánh ha. Vậy thôi. Rồi, đơn giản, đây là bột. Bột này là tại vì mình làm lẹ quá nên cô không có đi sai, cô phải mua bột này. Dạ. Đó, rồi về cô làm giờ là mình vô màu ha. Dạ. Màu là lá dứa. Lá dứa. Nhưng cái bột này là tuyệt chiêu nè. Phải có cái cách gì khác cho nó mới ra, nó mới giòn được vậy chứ. Không, nó là vậy, không có gì hết. Nhưng phải có gì con, phải có bí quyết gì chứ ha, canh lửa anh liếc rồi chứ đúng không? Canh lửa với là phải có thêm một chút. Đây là cái bếp của xưa của cô nè, đó. Bếp này mấy chục năm là 50-60 năm, nửa thế kỷ. Quá đẹp luôn. Không có, tại nước mội lên đó con. Nó lên nó dư nước. Ông chú mà anh thường giúp đỡ đó, anh còn nhớ đường là đó không? Em nói đẹp quá. Này là những cái góc bếp vượt thời gian, kính thưa quý vị khán giả. Đó cô đốt vỏ sầu riêng vào đây nè. Đẹp quá. Cô đốt vỏ sầu riêng nè. Lấy đốt bằng cái lò này hả cô? Dạ, lò. Trời ơi, mấy cái lò này biết nhiêu năm ta?
À. Này là nấu bánh nấu lá tre anh. Ủa. Tết em hay ra đây quay nè. Tết em hay dẫn đầy truyền hình Tây Ninh với lại ở dưới ra quay mấy cái lò này. Ồ, ở đây nghe cái mùi đồng quê đã gì đâu. Nè cô có chôm chôm ở phía sau rồi anh, cái mùi mà chôm chôm chín rồi. Mấy anh phục ra. Nè nước sôi ha, cô đổ vào. Dạ. Rồi cô phải đứng cô quậy vậy. Dạ. Vậy như vậy rồi nó vừa đặt thì cô trở cái này xuống, rồi cô đậy nắp lại, cô cho ga nhỏ lại, rồi từ từ nó nhỏ xuống cái nó tan ra. Mình khỏi quậy như ngày xưa. Dạ. Ngày xưa là quậy nặng lắm, quậy bánh đúc này nặng lắm. Dạ. Nhưng mà giờ rất gọn ghẽ, dễ lắm làm. Hồi xưa cô làm phải lực lượng. Ủa sao vậy. kỳ cô? Sao nó khác Tại gì? vì hồi xưa là mình làm bột không, mình không có làm bột năng. À, Bữa nay mình bỏ bột năng vào, với là mình ngâm nước cho nó nhẹ được một phần đó. À. Thay vì cô làm 2 màu, nhưng mà bữa nay bây giờ mình làm hơi gấp quá, mình làm 1 màu để cho ngó thấy thôi ha. Dạ, dạ, dạ. Nhưng mà công phu này cũng làm cũng lâu lắm. Nó giản dị nhưng mà lâu lắm. Mà cô đi bán thì rất là lẹ lắm. Người ta mua làm dữ được rất lâu mà bán rồi. rất lẹ. Người ta mua dữ lắm, thiếu bán nữa. Bởi vì 50.000 ký rất rẻ hơn mọi người. Mọi người ta bán nhiều tiền hơn. Còn cô ấy thì có 50.000 ký thôi. 1 ký bánh 50.000. 50.000 Trời đất. ký. Ồ. Có cả nước mặt đồ luôn. Đầy đủ. 50.000. 50. Trời, vậy ngày bán được kiếm được nhiêu trời? Cứ ngày vậy cô bán 10 ký thì cô được 500. Ôi. Tưởng nhiều lắm chứ, cực dữ vậy trời. Cực thì nó cũng cực, nhưng mà điều mình Vui. bán giá như vậy nhưng nó vui được. Cái phần mình vui, với lại mình cũng tiền cũng nhiêu đó đủ cho khách hàng ăn vừa được túi tiền. Nếu mình bán quá mắc á, thì túi tiền người ta thèm, người ta ăn không được. Thành ra mình làm cái kiểu mình làm để mà bán, để lấy cho tình nhiều hữu người. nghị nhau chơi vậy. Lấy tin cũng nghĩ nhau chơi. Chứ không có cầu danh bất cầu lợi. Không. Ồ, hay quá, dạ. Cầu tuyệt vời, cầu danh bất cầu lợi. Cầu danh bất cầu lợi. Bán cho lấy tình hữu nghị chơi nhau chơi thôi. Lấy nhau chơi thôi chứ không nhiều. Nhiều đó thì thí dụ mình cũng đủ ngày đó mình xoay trở gạo cơm hay là đồ ăn, hay là có dư chút đỉnh mình bỏ túi để vui chơi thôi. Dạ. Nè, nó giờ nó sắp đặt rồi ha. Ồ. Thường nó khoảng bao nhiêu phút cô ha? Này nếu mà làm như vậy mà để chậm á thì nó phải 1 tiếng mấy lần nó mới mới chín hết. Nó mới là điều, nó mới dẻo, nó mới dai. Còn thì mình làm gấp quá thì nó không được ngon. Dạ. Mình phải làm từ từ. Trời, mình còn 1 tiếng mấy mà mới ra một cái ổ bánh này, một ổ này khoảng 1 ký hả cô? Không, làm cái mâm bự lắm, làm cái nồi bự nó ra 10 kg. Một nồi vậy nó ra 10 kg, còn vậy chắc chừng ký à. Dạ. 1 ký, chứ không nhiều. Tại này làm lẹ cho cháu thấy thôi chứ. Dạ, dạ. Giờ cháu thấy ăn dẻo rồi ha. Dạ, đó nó dẻo rồi nha. Wow, hay quá. Dẻo rồi, thấy chưa? Làm cái story. Nhưng mà đặc biệt mình phải làm cái nồi gan mới được nha, chứ nồi nhôm là làm không được. Dạ. Nó khác đít. Ồ. Phải đảo liên tục á. Phải đảo liên tục. Nhưng mà hồi xưa là đảo dữ lắm. Giờ màu nó không được đẹp luôn nữa chứ. Vậy bữa nay nếu mà không nghe cô nói nồi gan thì con làm nồi khác thì hư hết rồi. Nồi khác không được. Là một trong những cái bí quyết của cái bí quyết của nồi. Nếu ha. Còn cái bí quyết gì nữa truyền luôn hay không? Giờ mình thêm màu ha. Đó là lá gì cô? Qua đổ bếp á. Qua đậu bếp. Qua đổ bếp. Hàng chi đẹp. Nó không có xanh bằng cái kia ha. Dạ. Nhưng mà cái qua nó là nó ra nè. Giờ cho thấy cái từ từ. Màu nó là màu tự nhiên ha, Màu tự nhiên. Dạ, không có chất nha. Không có chất gì hết đó nha. Dạ, màu từ cái
thực vật tự nhiên, đó, từ qua đậu biếc. Rồi cô đậy lại ha, cô bớt lửa. Đậy lại trong thời gian bao lâu cô? Này thời gian chắc cũng phải là chết mẹ, lửa tắt à. Mình không cần trở gì hết, mình cứ trở tới trở lui vậy nè là nó có. Chừng cái này ngon hơn nữa Trang, dẻo hơn á. Dạ. Tại vì cái kia là mình. Dạ cái này ngon hơn đúng Này không? ngon hơn thiệt á, dẻo á. Dạ. Tưởng rằng không ngon mà về Tưởng quá ngon. Không ngon, ai về quá ngon, mình tính là bộ của mình. Ai về ngon thiệt. Cái kiểu thấy độ dai là thấy rồi ha. Nhưng mà mùng 5 tháng 5 á anh thì cô làm á, khi mà công nhân ngồi đầy ở cái sân trước. Ồ vậy Ngồi hả? sang trước là đầy hết. Dạ. Mà gói bánh ra là nấu hai cái thùng để chút chỉ cho con thấy là Hiền Minh tặng cho cô luôn. Dạ. Hai cái thùng bự lắm. Dạ. Tặng luôn. Mà Dạ. mỗi cái thùng đó là Hiền Minh mua nó 5 triệu. Mà Hiền Minh tặng cho cô luôn. Dạ. Cô trả tiền thiệt nhưng mà nói thôi cái này tặng cho cô làm kỷ niệm mà gói bánh cho con luôn. Dạ. Rồi, cho nó riu riu. Hơi lâu. Ngồi đi. Dạ. Đứng đi chơi con. Ủa cô vậy là nếu như mà khi mà chờ đợi vậy cô hay ngồi để chờ? Ngồi làm chuyện khác. Cái này mình để đây rồi cái mình chạy mình nạo dừa. Dạ. Rồi mới dắt nước cốt rồi đi thắng nước đường. Dạ. Làm từ từ khâu như vậy đã cho nó kịp thời vậy á, chứ để không nếu xong cái này mà cái kia chưa có thì khách hàng ta kêu cái mình không làm sao có kịp. Dạ. Phải làm từ từ, chuyện này để đó rồi làm tới chuyện khác, quanh trở lại sử dụng nó sao. Rồi chừng nào mà mình dỡ lên từ từ mình dỡ lên vậy dài chảy xuống hay là mình sẽ được mình ra khuôn. Ồ dạ. Nhưng cũng công phu thì cũng là lâu lắm, cũng cả tiếng mấy đồng hồ mới xong. Yeah. Rồi tháng nào nước đường cũng 1 tiếng đồng hồ mới xong. Yeah. Tại vì mình cho lửa riu không dám làm lửa bự thì trào nước cốt dừa ra hết. Mình phải làm từ từ. Không nghĩ cô 78 tuổi nha. Ôi thấy cô hoạt bát mà chỗ nói chuyện. 78 rồi. Dạ. Còn tuổi 2 tuổi nữa là 80 rồi, nhưng mà cô nói chắc có lẽ là cô phải dẹp nghề, tại vì lớn tuổi rồi. Giờ làm cũng hơi mệt, cũng hơi ấy. Không, nhưng mà nhiều khi vậy đó mà khỏe đó cô. Nhưng mà nó vui. Đúng không? Nhiều khi mình ngưng là bệnh đó. Nếu cô đi ra ngoài chợ cái người ta hỏi cô chứ, ê bà Tấm Đê, bánh bà đâu sao không đem ra? Thì cô đâu có bánh đâu cô đem. Nó trời đi tới kia ta mua hết rồi. Vì bánh cô là xưa cũng buôn gánh bán bưng đâu, cực khổ lắm. Gánh bán bưng cực lắm, cô cực lắm. Cô nuôi bà mẹ rồi thêm 2 đứa con. Ông xã thì ngày xưa ổng mê giờ bé. Ổng theo giờ bé, ổng bỏ cô. Ôi trời ơi. Thành ra cô phải nuôi. Bỏ lúc đó cô nhiêu tuổi? Bỏ lúc đó cô là 47 tuổi. Mà tới hôm nay. Giờ chú còn sống. Ổng có giờ bé rồi, ổng cũng chết rồi. Dạ. Hồi trước ổng làm công an, đại úy công an quận 11 phường 9. Ồ dạ. Là cũng giữ, nhưng mà tại cái số mình không được hân hạnh điều đó. Không giữ chân được. Không giữ chân được. Giờ làm bánh đúc Giờ làm bánh đúc với lại bánh ú bán vậy vui thôi. Cô ngoài bánh đúc này ra thì bánh tét nữa mà. Bánh này bánh nghe tét. là bánh tét, bánh xôi vị nữa phải không cô? Xôi vị nữa. Trời nè. ơi, ghiền bánh xôi vị lắm nha. Phải nếu vậy là tôi làm ngày hôm qua luôn. Không, mốt con đặt. Phải không? Ghiền bánh xôi vị kinh khủng, nhớ bà nội xưa làm á. Trời ơi. Xôi vị, làm xôi vị ngon, đặc biệt luôn. Nói thật luôn chứ không phải. Dạ. Ngon hơn cái này nữa. Dạ. Bánh xôi vị nó có một cái mùi hương thơm đó, ăn ngon lắm chứ không phải. Nhớ hồi xưa bà nội làm trời ghiền. Quê của cháu ở đâu? Dạ con thì ở nhà ở Sài Gòn, nhưng mà quê nội ở Bình Dương. Ở Bình Dương. Lái thiêu vậy. Ông bà nội mất lâu rồi, nhưng mà hồi xưa mỗi lần mà cứ đám giỗ quải là cái bánh xôi vị, trời ơi, khoái ăn cái bánh nó kinh khủng. Giờ ba mẹ còn không? Dạ ba mẹ con thì còn. Ba mẹ giờ ở Ba mẹ con 80 mấy rồi, cũng 80 mấy gần 90 rồi đó. Con có gia đình. Ở thành phố, còn ở quận 7.
Hồi đó cô cũng khổ dữ lắm, nói Dạ. thật khổ dữ dằn lắm. Khi ông xã không có vợ bé ra là khổ thật tình, khổ cái bằng lê thê chứ. Dạ. Nhưng mà ráng Khổ cố tâm gắng. nữa, cái đó nó còn tâm. khổ tâm. Rồi khổ về vật chất, khổ tinh thần, khổ đủ tất cả hết. Rồi cô mới đâm ra suy nghĩ thôi giờ mình có cái nghề này thôi mình làm về mình đi bán vừa vui mà vừa lại Dạ. có tiền trang trải gia đình nữa thôi. Rồi cô bỏ bánh cho Út Huệ Nam Dung đó là 10 mấy năm luôn. Dạ. Bỏ bánh út lá tre 10 Dạ. mấy năm luôn á. Ra là nó dẻo dẻo hay cái hả? Nhưng mà cái bột này tại bột mình mua nên nó không. Cái bột mình làm thì nó khác rồi. Bột mình Bột làm của khác hơn, nó thơm hơn cái bột này. Dạ. Bột này làm nó cũng thơm bằng. chắc chắn rồi, dạ, đó là bí quyết rồi. Đó. Tuyệt chiêu. Cho lửa lên chút coi con. Cho lửa lên chút cho nó nhanh chút. Cho không đem cái quạt xuống đây cho mát. Vậy thì mới là thầy chứ. Dạ không nói vậy á, không khí vậy nó mới đã. Để lấy miếng nước nóng nữa. Rồi hôm nay về Trảng Bàng làm mình được quay được mấy cái clip dễ thương quá mà con bác thân mến ơi. Trời ơi, hình như phải đậy lại mình lấy ra hơi sai quy trình đó. Mà cô á nha, không phải làm có Dạ. cái nghề này không đâu nha. Dạ. Con vừa đuôi rước học sinh ngày 4 chuyến. Giờ này còn hiện thời cởi xe chở đó, học sinh đi học đó. Trời ơi, chạy xe ôm luôn. Chở xe ôm luôn. Ồ, vậy Rồi là về là làm rẫy nữa chứ không phải đó. Trồng nào là kiệu nè, rau muống nè, mồng tơi nè, cái thìa nè, tất cả đều làm được hết, đi bán hết. Không hồi nào mà cô ở không. trời ơi, không vậy cô, bởi vì cô sống vậy. Vậy là cuộc sống của cô quá vui. Không hồi nào cô ở không hết. Không có thời gian để buồn phiền. Không có thời gian buồn phiền. Màu qua đồ bếp không bằng màu xanh kia ha. Màu xanh nhìn thích hơn. Nhìn thích hơn, màu qua đồ bếp này nó hơi. Nhưng mà tại vì gấp quá nên cô không có làm kịp. Cô sẵn có thành ra cô lấy luôn. Này chừng nào chút mình lên vậy nè. Đó, vậy á là mới dỡ ra được. Con thấy có độ dài ha. Dạ. Nó dai, nó dẻo mà nó giòn. Độc đáo. Bánh của cô là toàn đặt không à, chứ ít khi nào cô ấy. Mà nếu đặt á, thì cô làm nhiều hơn chút, cô đi bán lẻ. Ngày hôm nay đáng lý ra là cô bán ở dưới xí nghiệp. Dâu của cô là nó vô xí nghiệp đó là người ta ăn quen, người ta dặn. Yeah. Cái nó về nó kêu bữa nay mẹ làm nên, cái nó không được. Bữa nay mắc kẹt, rồi nó xuống dưới hồi đi. Rồi mấy cô dưới hỏi chứ mẹ sao lại hồi. Cái nó nói một câu với vui chơi văn nghệ đâu dưới. Mẹ tôi bữa nay người ta mắc đi coi mắt. Người ta đi coi mắt mẹ tôi nên không có làm được. Rồi cái hỏi chứ ở đâu rồi bà già mà bà còn ai coi mắt. Cái nó mới nói một câu là đâu mấy bà nghĩ thử coi ở đây là cái người nào mà hay nhất thì mấy bà nghĩ thử là người đó đi coi mắt. Cái nói có đài truyền hình thôi chứ có nào. Thành ra nó cười nó đúng rồi, bữa nay đài truyền hình lên trực tiếp với mẹ tôi. Cái mấy cô cười quá chừng có đổi. Thành ra cô hồi bữa nay đáng lý là 20 kg. Ôi dạ. 20 kg. Chưa. Cái này mà ấy là nó dễ bị khét lắm Dễ bị khét lắm cho nên mình phải trực tiếp là thường cho ga nhỏ. Cô làm cái nồi bự thành ra nó không có sợ bị khét. Yeah. Nên nồi nhỏ thì hơi sợ khét. Cô làm bếp ga bự đó. Yeah. Hồi xưa nấu cỡ gì cũng không khác phải không cô? Hồi xưa là cô làm bằng củi không nha, chứ không làm bằng cái bếp ga này đâu. Nhưng mà rồi mình làm riết rồi mình nói rồi làm củi chậm cực quá thôi giờ. Nhưng mà chứ chắc củi nó lại ngon hơn con. Không, cũng y vậy. Cái độ nó cũng y vậy, bị cái nguyên liệu mình làm đã y vậy rồi thành ra đâu có thay đổi được. Dầu ga, dầu củi gì nó cũng là vậy, do cái nguyên liệu của mình làm ở đây. Rồi giờ tôi thấy chưa? Rồi dạ.
Rồi chứ mà sao mình để nó nguội luôn? Xong. Không, bây giờ mình đổ ra khuôn. Đổ ra cái khuôn. Đổ ra cái khuôn. Giờ không biết là mình cho vô đây một miếng dầu. Dạ. Đặng nó không dính. Làm này nhớ cái bánh ít lá gai quá. Đúng rồi, nó giống y kiểu bánh ít lá gai. Đảo đảo bột giống y bánh ít lá gai. Rồi để cô chuẩn bị khuôn. Nặng lắm nha, không được. Gồng quá. Rồi cái bột nó màu đẹp chưa? Giống như mái tóc nàng tiên cá. Wow, yeah. Đi. Đổ ra. Lá dung không? Lá dung. Lá dung này là ở dưới chợ Hóc Môn á. Dạ. Họ có bánh ú lá dung á. Con biết không? Rồi, sắp. Này y như bánh lá gai luôn. Dạ. Cái màu cũng như giống lá gai luôn. Cái bánh này là nó cái người Nhật họ rất là thích trong cái mochi á. Đổ ra luôn, wow. Nóng lắm nha. Rồi thành phẩm xong. Wow. Rồi quý vị các bạn thân mến, có lẽ là một cái đoạn phim ngắn thôi để chia sẻ với quý vị các bạn cái nghệ thuật làm bánh đúc thủ công đã có từ hơn nửa thế kỷ, được thực hiện bởi nghệ nhân cô 8D ở tại Trảng Bàng, Tây Ninh. Nói chung là nó cũng trong cái điều kiện mà rất là gấp gáp, chứ còn nếu đúng ra nữa thì cô sẽ làm, nếu mà cô chuẩn bị đầy đủ nguyên liệu từ đầu tới cuối thì cái bánh nó sẽ còn khác nữa. Sẽ còn đẹp nữa chứ không phải là nó như vậy. Tại vì mình làm hơi gấp quá nên nó không có được màu trắng thêm. Nếu nó có màu trắng vô thì nó dợn sống quá. Nó giống như cái màu trên kia thôi. Nó giống y như màu trên kia. Giờ này tại mình làm gấp quá nên cũng khác cái màu nữa. Màu trên kia là màu lá dứa và lá bùa ngót, còn cái này nha mình làm lá qua đầu bếp. Nó đặt hàng cho nếu mà muốn đặt hàng thì gọi cô số nào cô nói. Để khoan để lên lấy số điện thoại chứ cô không nhớ. Để cô xài củ bắp rồi cô không biết. Xài củ bắp ra rồi. Rồi có gì để con ghi giùm, mà mình sẽ ghi trong cái phần mô tả bên dưới, trong cái comment nha, rồi cái bà con bác mình đặt hàng ủng hộ cho cô Tám nha, ủng hộ cho ngoại Tám nha. Giờ thì cũng lớn tuổi rồi nhưng mà cũng nhờ các cháu đến đây để hỗ trợ về chương trình này thì mình cũng rất mừng lắm. Tại vì có biết bao giờ mình làm được cái chuyện này là cái công vụ của mình làm thì cũng rất nhiều người biết nhưng không được biết hết rồi, tất cả là cả nước. Bây giờ cô nghĩ là chắc thế nào họ cũng biết hết. Bởi vì Hiền Minh hôm đó làm hết cả nước. Nước nào cũng biết hết. Đúng rồi. Nước nào ta cũng biết hết. Cô Hiền Minh là nghệ thuật
là nghệ nhân bánh á, nổi tiếng và trẻ. Thành ra cái cổ cô đi giờ tới đâu ai ta cũng biết hết, cái lên thấy mặt bà lên truyền hình, thành ra cô cái đời đó cô cũng mừng, là vì biết bao giờ mình được lên truyền hình phải không, nhưng hôm nay mình được vậy là mình hãnh diện. Trời ơi, 80 nói chuyện sắc sảo dễ sợ luôn. Dạ, cảm ơn cô. Dạ, cảm ơn cô Tám. Chúc cô Tám nhiều sức khỏe. Rồi, cảm ơn dạ, cả rồi. Dạ. Hồi nãy đáng lý đòi hỏi Trang nè, thôi giờ để cô Tám làm món bánh tráng thịt luộc để đãi tất các cháu. Vì cô Tám làm được điều đó nữa. Nấu nướng cô Tám làm được. Nhưng mà anh Trang không cho, anh Trang nói thời gian gấp quá. Dạ đúng rồi, giờ tụi con phải chạy về bên đình để chuẩn bị chương trình chiều nay. Nếu mai mốt có trường hợp nào cháu có lên đây, cô Tám sẽ đãi cho các cháu. Chắc chắn. Đãi cho Hiền Minh một bữa cơm xịn soạn nhưng mà rất tình nghĩa vậy lắm. Lên coi đổ bánh tráng luôn, lên đổ bánh tráng xong rồi ăn tại chỗ luôn mới đã. Đó. Dạ, cảm ơn cô Tám nha. Cảm ơn các cháu hết nha.